Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tới một hòn đảo đặc biệt có tên là Iceland, hay còn gọi là băng đảo. Nghe hai chữ băng đảo, mọi người có nghĩ nơi đây rất nhiều băng, rất nhiều tuyết không? Và chuyến đi kéo dài 16 ngày này sẽ không làm mọi người thất vọng. Tuyết rất nhiều. Băng tuyết không chỉ xuất hiện ở trên đường đi mà còn trên cả những con sông. Nhưng nơi đây không chỉ có băng tuyết không đâu, mà còn có cả những bãi cát đen bí ẩn, những hẻm núi cheo leo phủ đầy một màu xanh của rêu, hay những vùng đất hoang tàn sau những trận phun trào núi lửa. Và với Khoai, hành trình đi khắp băng đảo đợt này thú vị nhất là vì Khoai được ngồi trên một cái nhà di động. Mỗi ngày ở trên nhà của mình, nhìn qua ô cửa sổ, mình lại ngắm nhìn một cái khung cảnh khác nhau. Nhìn như con rắn. Và đợt này Khoai cũng rất may mắn nữa, vì Khoai được đi chung với hai đứa em của Khoai. Dù đường đi có mệt cỡ nào thì đi chung với bạn bè, tự nhiên mình lại cảm giác là có nhiều năng lượng à. Và hành trình du lịch khắp Iceland này, Khoai sẽ đăng song song với hành trình du lịch Thụy Sĩ mà Khoai đã chia sẻ trước đó. Bà con cô bác mình có thể theo dõi cả hai hành trình cùng nhau nha. Wow, so cool. Ui, cao luôn. Và những ngày nắng đẹp, bình yên trong hành trình này sẽ không kéo dài lâu. Trong chuyến đi này chúng ta gặp nhiều cơn bão tuyết và có cả những cái cơn cuồng phong, bắt buộc mình phải ở lại trong nhà di động, không thể đi đâu trong nhiều ngày. Nhưng mà nhờ vậy mà chúng ta có thêm nhiều kỷ niệm và nhiều điều để kể trong hành trình này. Ê, đẹp quá. Trời ơi, đẹp quá vậy. Ôi, nguyên con đường nó uốn lượn luôn kìa. Và rất cảm ơn nhãn hàng Lifebuoy đã đồng hành và tài trợ cho kênh Khoai Lang Thang trong hành trình Iceland này. Cảm ơn bà con cô bác mình và chúc mọi người coi clip thiệt vui nha. Và đừng quên, trong tập này chúng ta được nhìn thấy cực quang đẹp nhất trong nhiều tháng trở lại đây của Iceland. Khoai sợ mọi người bỏ qua cái đoạn này nên là Khoai phải nhắc một xíu. Khởi hành tới Iceland bằng chuyến bay từ Đan Mạch. Khoai mua vé sát ngày mà Khoai lại mua ngay đợt cao điểm nữa, nên là vé bay thẳng mắc quá chừng. Thành ra là Khoai chuyển sang Khoai bay quá cảnh ở Oslo, rồi từ Oslo Khoai mới bay qua Iceland. Nên là Khoai bay một cái chuyến bay kéo dài tới 8-9 tiếng đồng hồ luôn. Từ trên máy bay nhìn xa ra thì mọi người có thể nhìn thấy được một cái màu xám xám đặc trưng của đảo núi lửa, và có cả những cái miệng hồ được tạo thành từ những ngọn núi lửa đã ngủ yên. Cảnh quan của Iceland sẽ thay đổi theo mùa. Mùa của mình đang đi á là cuối mùa thu, chuẩn bị qua mùa đông rồi, nên là mấy cái bà rêu ở trên đá núi lửa mấy bà cũng chuyển sang cái màu vàng vàng rồi. Nhưng nếu mà mọi người đi vào mùa xuân á thì cái màu xanh lá của nó đẹp lắm. Giờ thì chúng ta chuẩn bị đáp máy bay và làm thủ tục nhập cảnh nha. Và đúng như cái tên băng đảo thì nhiệt độ ở Iceland sẽ mát mẻ quanh năm. Mà cũng không phải là mát mẻ nữa, tại vì mùa đông lạnh dữ lắm thần luôn. Và cái mùa Khoai đi là cuối mùa thu, ban ngày cỡ tầm 3-4-5 độ, còn ban đêm có thể xuống tới âm 5, âm 10 độ luôn. Đợt này thì Khoai bay từ Đan Mạch qua Iceland, nên là thủ tục nhập cảnh đơn giản lắm mọi người. Những cái nước mà chung ở trong Liên minh châu Âu á, người ta bay qua bay lại á, không có phức tạp, không có khó khăn đâu. Không có cần phải đóng mộc nhập cảnh giống như mình bay ở ngoài Liên minh châu Âu vô. Cảm giác giống như là mình đang bay nội địa trong nước vậy đó. Mặc dù ở bên đây người ta xài thẻ nhiều lắm mọi người, và tiền mặt cũng không còn phổ biến nữa, nhưng mà mình cũng nên đổi một ít để mà giữ ở trong người. 129 hả? Thấp quá vậy? 142. Tỷ giá khi mà Khoai đổi tiền ở sân bay á, nó thấp hơn khoảng 10-15% so với tỷ giá mà Khoai xài thẻ tín dụng á. Nên là mọi người nếu mà có thẻ tín dụng thì ưu tiên nha, mình chỉ đổi một chút tiền mặt để mà phòng thân thôi. Ở phía bên phải của Khoai mọi người sẽ nhìn thấy á, nguyên một cái dãy rất là nhiều những cái nơi người ta cho thuê xe. Mấy cái hãng này là chủ yếu cho thuê xe hơi thôi mọi người. Và bà con cô bác qua đây á hay thuê xe tự lái lắm, tại vì những cái địa điểm tham quan ở đây nó lẻ tẻ và nó nằm dọc những cái cung đường đi, nên cái việc mà tự lái xe ở bên Iceland là một cái trải nghiệm rất đặc biệt và đặc trưng ở nơi này luôn. Cho nên là rất là nhiều những cái hãng cho thuê xe
Vừa xuống sân bay là mọi người sẽ thấy và người ta đứng xếp hàng để mà nhận xe nhiều lắm. Nhưng mà ngày hôm nay Khoai sẽ không có đi xe hơi. Khoai sẽ mướn một cái chiếc camper mọi người, một cái chiếc xe lớn hơn xe hơi bình thường một chút. Và chúng ta có thể ngủ được ở trên chiếc xe đó. Và Khoai sẽ đi taxi từ đây qua cái chỗ mà Khoai nhận xe, khoảng tầm 7 phút đi taxi à. Mọi người đi với Khoai nha. Vì cái chỗ mà Khoai thuê xe nó cũng không quá xa sân bay nên là chúng ta không thể nào đi xe buýt bình thường được, mà chúng ta sẽ đi taxi mọi người, chỉ có vài cây số à. Ở phía trước sân bay mọi người nhìn thấy nè, nhìn hơi buồn ha, kiểu một màu tối tối, nhiều đất đá. Phía trước mặt chúng ta là cái xe buýt sân bay. Nếu mà mọi người đi vô trung tâm thành phố thì có thể mua vé ở trong rồi mình ra đây mình đợi xe buýt này. Bên đây thì Khoai thấy mặt trời đang lặn rồi. Trời, hoàng hôn đẹp quá vậy. Ở đây có một cái thông tin mà mình cần biết về taxi nơi này mọi người. Những hành khách thì được quyền chọn taxi và tài xế taxi thì không được từ chối cái chuyến đi đó. Trời ơi. Và mình cần phải hỏi giá trước và tài xế taxi phải đồng ý thanh toán bằng thẻ hoặc là điện thoại. Sau mình sẽ cần phải lấy cái hóa đơn sau khi mà thanh toán xong. Mọi thông tin gì đó phản hồi thì mình phải gửi về mail gì này. Rồi sao thấy nghiêm trọng quá vậy. Rồi giờ mình sẽ ra hỏi thử coi giá taxi nhiêu nha. Khoai nghĩ thì đây đó khoảng vài cây số thì giá sẽ dao động khoảng cỡ 500-700 ngàn tiền Việt Nam mình gì đó. Ở đây đọc cái luật Khoai thấy cũng lạ lạ mọi người. Mấy chú tài xế mà xe nhỏ nhỏ này có vẻ từ chối Khoai tại vì đoạn đường di chuyển ngắn quá, cỡ 5 cây số à. Mấy chú lấy lý do từ chối là cái xe này đang xếp hàng á, mình phải đi cái xe lớn lớn ngay đầu hàng. Mà Khoai thấy hơi kỳ, tại xe lớn đó chở được 8-10 người lận, mình đi có 2 người đi xe đó làm chi cho ổn. Không biết chú kia chỉ qua cái xe trước kia. Và những gì mà ghi trên cái bảng thông báo lúc nãy đã trở thành sự thật. Mấy anh tài xế của mấy xe nhỏ này cứ xúi Khoai với lại Su lại hỏi cái anh xe lớn ở đầu hàng. Mà quy định ở đây đã ghi rõ ràng là không được đùn đẩy khách rồi. Mà mấy anh cứ kêu là phải chọn theo thứ tự từ đầu hàng trở về sau. 2,000 không phải quá. 1 triệu mốt tiền Việt Nam. Anh tài xế xe lớn này rất là dễ thương luôn mọi người, tại vì ảnh không có đùn đẩy khách, ảnh báo giá luôn. Mà giá xe lớn của ảnh á lại bằng giá xe nhỏ luôn, tại vì ở đây á, xe lớn xe nhỏ chung giá hết. This car has different drive with the small car. Same price. It's your choice if you want the big or small. À. The same price. Rồi cuối cùng thì chúng ta chốt là đi với anh này. Mọi người thấy anh này anh bực không? Anh bực vì anh bực mấy anh tài xế sau lưng ảnh á. Lúc nào cũng đùn đẩy khách cho ảnh và anh nói đây không phải lần đầu. Mấy ông tài xế đó đã làm điều này nhiều lần rồi. Lỡ mà không có anh này á, Khoai chắc phải đi hỏi thêm vài cái xe nữa người ta mới chịu chở quá. Mà cái đoạn đường 5 cây số, giá taxi là khoảng 1 triệu mốt tiền Việt Nam mình. Nhưng mà đây là cái phương tiện duy nhất mà Khoai có thể xài để mà đi tới cái chỗ đó. Mình cũng không thể nào đi bộ được vì đường xá cũng không hỗ trợ cho đi bộ. Mà xe buýt á, cũng không có cái trạm dừng ngay cái chỗ đó. Nên là lực bất tòng tâm. When you talk to the guy with the white car here behind, Ask for the rice. did he ask you where you're going? Then he told you to go to the big one, right? Yes. Yes, He asked you where you're going. When you said easy camper, he told you go to the first one, Yes. right? All right. I want to ask you for a favor, because he's not allowed to do that. Because customers can choose the car, and he's not allowed to ask. Yeah. Yes. Okay, I know this guy, but because he always do that, you know. Yeah. He always ask where you're going. Then when he see it's a short ride, he always send it to the first. He's not allowed to do that. This is not legal. Yeah. He have to take you or Nghe anh tài xế này anh tâm sự thì Khoai nghĩ là chắc anh cũng bức xúc lâu rồi. Yeah. Nhưng mà sau khi mà nói xong á thì ảnh trở lại bình thường mọi người. Ảnh tức chú tài xế kia một xíu thôi. Rồi cuối cùng thì ảnh cũng nói chuyện vui vẻ trở lại. where you come from? Vietnam. Dạ Việt Nam. Wow, so far. Yes. Yes, you live in Vietnam. Yeah, we live in Vietnam. I was in the Philippines. So It's very. right beside, right? Yeah, very. Very close. Nhanh quá ha. Có mấy cây số, 2-3 cây số à. Nhanh một cách bất ngờ luôn. Rồi. What is it? Let's do it.
Right? There you go. Thank you. Thank you so much. Yeah, okay. Bye bye. Drive safe, guys. Dạ, dạ. Ở đây chúng ta sẽ tự lấy chìa khóa xe nha mọi người. Có một cái màn hình nhỏ, Khoai sẽ nhấn vô. Thường nếu mà tới giờ hành chính á, thì sẽ có nhân viên ra để hỗ trợ mình nhận xe. Nhưng mà do Khoai tới trễ quá giờ làm việc ở bên đây rồi, nên là người ta cho Khoai nhận xe tự xử bằng cái máy này luôn. Ở đây chính là chìa khóa xe của chúng ta. Nhanh gọn cho một nốt nhạc, xe của mình thì đậu ngoài bãi rồi. Hồi nữa sẽ ra đó nhận xe. Có một điều là đợt này Khoai đi là có Jayden nữa. Và Jayden đang có một cái số lý do kỹ thuật liên quan tới chuyến bay, nên là chiều ngày mai Jayden mới tới đây. Khoai sẽ ở lại vòng sân bay này thôi để mà đợi. Ba anh em khi mà đầy đủ thành viên rồi mới bắt đầu xuất phát để mà đi cái hành trình này. Giờ thì chúng ta sẽ đi qua một cái quầy đặc biệt ở bên kia. Một cái quầy mà mình có thể lựa đi siêu thị mọi người. Gọi là đi siêu thị cũng vui, vì trong cái góc này có đầy đủ mọi thứ, đồ ăn, thức uống gì cũng có mọi người. Giống như cái tạp hóa nhỏ, đồ ăn, thức uống, gia vị, nước mắm, nước muối, bột, tỏi, tiêu, đường, bột ngọt, đồ đóng hộp, cà phê các kiểu, khăn giấy, mọi thứ luôn. Và ở đây có một cái tờ giấy là This is for you. Đây là cho bạn á. Hãy lấy những cái gì bạn cần và khi mà bạn quay trở lại bạn trả xe đó, cái gì đó mà còn không xài á, bạn có thể để lại để cho những cái người đi chuyến sau người ta có thể cần, người ta lấy, người ta xài. Trong tủ lạnh cũng vậy. Có rất là nhiều thứ mà những cái người du lịch chuyến trước người ta xài dư á, cái người ta bỏ lại đây. Mình có thể lấy nếu mà mình cần những cái này. Dễ thương quá ha. Một cái giống như một cái phong cách du lịch của anh em, anh chị em ở bên này. Mình xài đồ còn dư mình để lại để cho những người sau cần. Dễ thương. Có lấy thì còn thấy ngại. Đâu, mình có thể lấy mà. Người ta nói gì mình lấy, rồi vài bữa mình về mình lại trả lại cái khác. Khoai thấy ở đây là chúng ta có thể lấy được gừng nè, là một cái gia vị mình hay xài nè, nấu ăn. Mình có thể lấy gừng nha. Rồi. Tỏi nè, thật ra Khoai vẫn còn tỏi. Nên mình để đây, hoặc là những cái bánh. Những cái loại bánh mà người ta vẫn còn nguyên cái túi như vậy. Đây có một cái bánh giống như thanh năng lượng mọi người. Mà chưa có mở, vẫn còn niêm phong vậy thì mình có thể sử dụng những cái món này, nó sẽ an toàn hơn. Còn những cái mà đã mở nắp rồi, ví dụ như là ở đây cà phê chẳng hạn, người ta đã mở ra rồi, người ta xài rồi. Ở đây Khoai thấy có mấy cái ly mà pasta nè, mấy cái món mà đóng hộp như vậy thì mình vẫn có thể lấy được. Cái như dầu gội này, sữa tắm người ta cũng để lại nữa. Nhưng mà mình đã có sữa tắm của mình rồi, mình sẽ không đụng tới. Gia vị, muối các kiểu. Đồ châu Á cũng có, nước tương, nước mắm. Cái này giống như cháo ăn liền mọi người. Còn để quần áo lại nữa nè. Quần áo rồi đồ cắm trại rồi đồ cái kiểu, nếu ai mà cần thì có thể lấy cái này xài luôn. Trời, đúng là tinh thần của mấy anh em đi du lịch ở bên đây dễ thương quá. Có nguyên một bịch cà phê lớn vẫn chưa xài tới luôn. 500 gram cà phê. Giờ mình lên xe mọi người. Mọi người thấy có một ánh sáng đặc biệt không? Ủa mình nhìn thấy ngày đầu tiên luôn á. Đẹp vậy. Ê có bị hên quá không vậy? Đẹp quá vậy. Mà nó hơi nhẹ thôi. Đó mọi người, ở phía trên trời chúng ta đã nhìn thấy một cái vệt sáng xanh xanh. Đó chính là gì? Đó chính là cực quang. Nếu mà mình đi những cái đất nước mà gần với lại Bắc Cực, ví dụ như là Iceland hoặc là Phần Lan, thì rất là dễ dàng nhìn thấy được cái này. Wow, không ngờ là chúng ta có thể dễ dàng nhìn thấy được cực quang ngay ngày đầu tiên vừa mới tới Iceland luôn mọi người. Ủa em thấy trong đó rõ không Su? Ôi hả? Wow, đẹp quá vậy. Trời ơi, công nhận là số của Khoai hôm nay cũng hên lắm luôn á. Thời tiết đẹp, vừa mới đáp xuống thôi là mình đã nhìn thấy được cực quang rồi. Mọi người sẽ nhìn thấy á, những cái tia sáng á, nó thay đổi liên tục mà nó
Nó ở trên trời á. Cái này là vẫn chưa rõ lắm đâu. Bên đây nè. Trời ơi, đẹp quá vậy. Mình đã nhìn thấy được cực quang ở Iceland ngay ngày đầu tiên luôn. Ơi, đẹp quá. Vài bữa nữa mình sẽ đi đến những cái nơi mà nó ít ánh sáng hơn. Trời nó càng tối mình nhìn thấy cực quang càng sáng. Với bây giờ là mới có tầm 7 giờ tối mọi người, nên là trời vẫn còn hơi mờ mờ. Bên đây mình vẫn còn thấy một cái quần mà hoàng hôn nè, cho nên là cực quang nó vẫn chưa có hiện lên rõ nhất. Nhưng mà cũng đã quá đẹp rồi. Nó nguyên một cái dãy dài phía bên đây, dãy dài qua phía bên kia. Trời ơi, trên bầu trời quá nhiều sự may mắn trong ngày hôm nay. Jaden ơi, đáng lẽ là Jaden sẽ có mặt chung với lại Khoai và Su ngày hôm nay luôn, nhưng mà vì Jaden đã có một số sự cố về máy bay nên là phải qua tới ngày hôm sau mới tới. Và anh với lại Su đã nhìn thấy được cực quang rồi. Em mau bay qua Iceland đi. Ui, nó bự chảng luôn kìa. Trời ơi, đã quá vậy. Quá đã luôn rồi. Su quay không, anh vô quay cho một cái. Wow. Nó di chuyển mà, nó di chuyển liên tục á. Trời ơi, nhiều quá à. Đâu em quay mặt lên nè. Clip nha, anh quay clip á. Để đứng xa ra. Trời ơi, đã quá mọi người ơi. Nó đang mờ vậy. Ôi, nó có nhiều màu luôn kìa. Để chạy đằng kia luôn. Né cái đèn ra, cái đèn này chói quá không thấy được. Trời ơi, đẹp quá vậy. Khoai che mất cái đèn này nè, cái nó đỡ chói hơn. Trời ơi, trời ơi, đẹp quá mọi người. Ui, đẹp quá. Ôi, nó có nhiều màu luôn, nó không chỉ là màu xanh như hồi nãy không. Khoai gỡ bớt một ống kính ra cho mọi người thấy rõ hơn nha. Trời ơi, tự nhiên Khoai thấy chuyến đi này Khoai may mắn quá. Khoai không nghĩ là mình có thể thấy được cực quang mà nhiều màu ngay ngày đầu tiên. Mình vừa mới xuống máy bay như vậy. Wow, kiểu đẹp mà khó diễn tả lắm mọi người. Trời ơi. Sao thấy may mắn không? May mắn quá. Cảm ơn Iceland nha. Cảm ơn đã cho Khoai thấy cực quang ngay ngày đầu tiên. Và Khoai cũng đứng ở đây lâu một chút để bà con cô bác mình ngắm với Khoai lâu hơn nha. Nhưng mà đúng nghĩa là mình qua ngay mùa cực quang về là mình sẽ rất dễ dàng để nhìn thấy luôn á. Trời ơi, đã quá. Ủa, nó đậm lên kìa. Cực quang thì như mọi người biết á, được tạo ra từ cái việc va chạm bởi các hạt cao năng lượng đến từ gió mặt trời. Khi mà nó tiếp xúc với lại cái tầng khí quyển thì ở đó có những cái nguyên tố như oxy, nó va chạm với nhau nó sẽ tạo thành những cái photon ánh sáng. Và những cái ánh sáng nó sẽ được tạo ra thành màu xanh lá cây, màu hồng. Còn nếu như cái nguyên tố mà nó va chạm là nitơ thì nó sẽ tạo ra thành cái màu xanh lam. Nhưng cái màu xanh lam này rất hiếm thấy luôn, rất lâu mới có thể thấy được. Còn chủ yếu mình sẽ thấy màu xanh lá cây là nhiều nhất. Còn mà cực quang có màu hồng giống như trong clip á, cũng là một dạng hiếm thấy rồi. Khoai đang tưởng tượng á, cảm giác giống như là đang có một bữa biểu diễn ánh sáng ở trên trời á. Và người ta đang là tạo ra một cái vũ điệu ánh sáng để cho mình ở dưới đất mình nhìn thấy nhiều màu sắc, từ màu xanh cho tới màu đỏ, giống như một cái cầu vồng mà nó thay đổi, nó di chuyển liên tục chứ nó không phải đứng yên một chỗ như mọi khi. Chưa? Nhiều quá kìa. Nó nhiều mà nó di chuyển liên tục luôn ha. Tự nhiên Khoai cảm giác là gì kiểu nhiều cảm xúc lắm mọi người. Kiểu mình cảm thấy là wow, một cái nơi mà mình mong muốn, một cái điều mà mình mong muốn á, nó đã trở thành sự thật ngay ngày đầu tiên mình vừa đặt chân tới.
Quá may mắn cho Khoai ngày hôm nay. Để thử lấy điện thoại zoom lên coi có thấy rõ không nha. Phải lấy cái máy quay kia ha. Sao điện thoại quay đen thù lùi rồi em. Cực quang á thì thường sẽ xuất hiện rất là nhanh, kiểu sẽ mờ, xong rồi sẽ có khoảng 5-10-15 phút gì đó nó rõ và nó sáng rực, sau đó lại mờ dần. Trừ những cái ngày mà bão mặt trời hoạt động mạnh á, thì lúc đó cực quang nó mới sáng và rõ thôi. Còn mấy cái ngày đó là hiếm lắm mọi người, nhiều khi mấy tháng mới có một lần. Khi mà cực quang này xuất hiện á, thì Khoai thấy rất nhiều những cái bạn khách du lịch chạy ra và coi rất phấn khích luôn. Mấy bạn này là đã đi du lịch Iceland mấy tuần rồi, và ngày hôm nay là ngày cuối cùng mấy bạn tới đây, mấy bạn trả xe để mà bay về nước lại. Rồi Khoai nghĩ là trời, mấy tuần qua đi du lịch chưa coi đã hay sao mà ngày cuối cùng rồi mà mấy bạn vẫn còn vui dữ vậy. Thì khi mà hỏi Khoai biết là cả tháng qua là đây là cực quang đẹp nhất ở Iceland. Không phải lúc nào cũng dễ dàng được nhìn thấy cực quang đẹp như vậy đâu. Nên là tự nhiên mình thấy mình cũng may mắn quá chừng. Mình mới qua tới ngày đầu tiên mà mình đã được nhìn ngắm rồi. Hy vọng là 16 ngày tới ở Iceland, Khoai cũng sẽ được nhìn cực quang đẹp thiệt đẹp như vậy nhiều lần nữa. Ủa nó hiện lên kia nữa kìa. Thôi kệ đi, hết đẹp bằng hồi nãy rồi, hồi nãy đẹp hơn. Giờ mình sẽ vô nhận xe nha. Và đây chính là chiếc xe của Khoai. Một cái chiếc camper thôi mọi người, một cái chiếc xe và mình có thể ngủ lại trong này. Nó sẽ nhỏ hơn cái xe mà đợt mà Khoai đi Đức với lại Thụy Sĩ, nhưng mà đủ xài cho mấy anh em. Với lại ở Iceland á, Khoai thấy người ta cho thuê xe này nhiều hơn là mấy cái chiếc RV bự. Có một điều mà Khoai muốn chia sẻ với mọi người đầu tiên là mọi người nhớ cân nhắc cái chỗ cho thuê xe này. Mình có thể thuê xe ở một công ty cho thuê xe khác nha. Khoai cũng sẽ không có thuê lại chiếc xe này nếu có lần sau quay lại Iceland, trừ khi cái chỗ cho thuê xe này người ta sẽ có những cái cải tiến về mặt công năng sử dụng, hệ thống điện, hệ thống sưởi, hệ thống ga ở trên xe. Tại vì khi mà Khoai sử dụng á, nó có rất nhiều bất cập mà Khoai sẽ chia sẻ dần dần trong những cái chuyến đi những ngày tới nha. Và nhất là những bạn hay chụp hình, hay quay phim, hay là hay đăng những tấm hình kỷ niệm trong cái chuyến đi du lịch Iceland cùng với chiếc xe này lên á, thì cũng nên cân nhắc không thuê xe ở đây. Bên phải mọi người thấy có một cái vùng mà Khoai che mờ không? Tại vì cái tên của cái công ty cho thuê xe này người ta dán khắp xe luôn. Phía trước xe, bên trái của xe, bên phải của xe, sau lưng xe, hoặc là kể cả ở trong bàn ăn, ở trong cái chỗ bếp mà nấu ăn, người ta cũng đều dán cái tên công ty người ta lên. Ai mà đi du lịch Iceland hay chụp hình quay phim á, thì về nhà hậu kỳ xóa cái tên này ra, mệt nghỉ luôn. Chúng ta sẽ có một cái giường ở đây và một cái giường đây, hình như là kéo ra được á. Tối ngủ á, mình có thể kéo ra và nó thành một cái giường ngủ được cho 2 người, là tổng cộng xe này đi được 3 người. Ngày mai chắc là Khoai sẽ quay kỹ hơn, bây giờ trời tối á, quay nhiều khi nó không có được rõ ràng sáng sủa. Ở đây cũng có bếp luôn mọi người, đầy đủ. Có 2 cái bếp ga ở đây, có chỗ rửa, máy pha cà phê. Rồi mấy cái ngăn này cũng có khóa đầy đủ. Nói chung là chuyến đi này thì có cái màn hình, này Khoai có đem theo cái máy chơi game. 3 anh em sẽ cùng nhau chơi game, ngồi đây, nằm đây, kiểu cùng nhau chơi game. Trời, tự nhiên cảm thấy là 16 ngày tiếp theo chúng ta ở Iceland sẽ rất là thú vị. Và Khoai đang rất là trông chờ chuyến đi này. Ngày mai thì Khoai với lại Su sẽ ở gần chỗ này thôi để mà đón Shaden. Và 3 anh em chúng ta sẽ cùng nhau thẳng tiến đi khắp Iceland, ngắm cực quang đã đời mỗi ngày, mỗi tối. Và cùng nhau ngắm núi lửa, cùng nhau ngắm sông băng, cùng nhau đi trekking trên những cái con đường mà đất đen thui mà nhìn nó rất là huyền ảo và nó kiểu như là siêu thực á. Và mọi người đợi Khoai nha, Khoai lên hành lý vô, xong mình sẽ đi siêu thị mua gì đó để ăn tối. Nó mất tiêu vậy, nó biến mất không còn cái gì trên bầu trời luôn à. Giờ bầu trời đen thui như chưa từng xảy ra một điều gì hết. Giờ mình sẽ để hành lý vô đây. Cái xe này thì nó sẽ không có tiện bằng cái xe mà RV hôm bữa mình đi đâu. Ga thì 2 bình nhỏ xíu à. Bình này chắc xài được 3 ngày quá. Có một cái vấn đề nhỏ ở đây mọi người. Cái chỗ cho thuê xe đó, Khoai không biết người ta có nhầm lẫn hay không, nhưng mà theo cam kết là Khoai phải được nhận 2 bình ga đầy. Nhưng mà 2 bình ga trước mặt đây chỉ có 1 bình đầy, còn 1 bình mà đang gắn trực tiếp trên xe đó, nghĩa là nó được khoảng 1/3 bình hả. Mới nấu có một xíu là nó hết ga mất tiêu luôn. Mà lúc đó là mình lỡ xài rồi, đâu khiếu nại nữa. Nên là cái này ai mà nhận xe giống như Khoai nhớ để ý nha. Mình kiểm tra kỹ.
Bình ga này lớn khoảng gấp rưỡi cái bình ga mini mình hay ăn lẩu ở Việt Nam. Mọi người có thể mua ở siêu thị. Mỗi bình ga như vậy người ta bán đâu đó khoảng tầm 700-800 ngàn cho tới 1-2 triệu một bình. Và nhớ kiểm tra cái đầu răng của nó coi có hợp với cái đầu răng trên xe không nha. Xong rồi 2 bình nước, 2 cái can nước để mình xài nước sạch trên xe, nó cũng ít nè. Nhưng mà được cái là cái cốp mà mình để hành lý nè, mình ở trong xe mình có thể lấy đồ, bỏ đồ ra được luôn. Hơi lú bánh xe rồi. Vừa luôn ta, chắc người ta tính toán hết rồi đó. Vừa đẹp ba vali của ba anh em. Trước khi mình đi á mọi người thì mình phải ký tên. Người ta sẽ đưa một cái hợp đồng ở đây. Sau khi ký xong thì Khoai sẽ cầm cái hợp đồng mình bỏ vô trong cái hộc ở trên cửa. Vì là tự làm thủ tục cho nên là mọi thứ mình tự vác hết mọi người. Rồi, bỏ vô, vậy là xong. Cái gì mà lọc cọc phía sau vậy? Xong cái ông mà người Đài Loan ông cũng kêu cực quán kìa, ra coi đi. Cũng dễ thương ha. Giờ chúng ta sẽ cùng nhau vô siêu thị để mua gì đó ăn mọi người. Tối rồi. Cái này cũng là siêu thị nhỏ thôi. Đầu tiên thì chúng ta sẽ vô thử siêu thị Netto coi nha. Khoai thì Khoai thấy giá Netto là sẽ cao hơn so với mấy cái chuỗi siêu thị khác ở Iceland một chút. Nhưng mà nó cũng chỉ chênh lệch 50% thôi. Ở bên này thì Khoai cũng rất bất ngờ vì người ta bày một cái quầy trái cây cũng nhiều loại, nhiều màu sắc lắm. Chuối già thì ở đây người ta bán đâu đó cỡ 140 ngàn một ký mọi người. Xong rồi táo là một trong những loại trái cây rẻ nhất ở đây. Một hộp mà 4 trái táo đóng đẹp đẹp như vậy là 130 ngàn. Còn táo xanh bên đây rẻ hơn cỡ 70 ngàn thì Việt Nam mình một ký. Táo thì ở châu Âu hay ở Mỹ trồng cũng nhiều, nhập nó cũng dễ và bảo quản cũng lâu nên giá rất là hợp lý luôn. Còn qua quầy bên đây mọi người sẽ thấy có dâu và nho nè. Nho ở bên này người ta đang bán là một hộp nửa ký là 130 ngàn, một ký là khoảng 260 ngàn mọi người. Còn dâu ở bên đây thì hơi mắc một xíu, chắc cũng tùy theo mùa. Thường giá dâu sẽ cỡ tầm 350 tới 550, 600 ngàn một ký. 4 trái bơ nhỏ này người ta đang bán khoảng 130 ngàn. Nguyên cái trái dừa gọt sẵn trắng trắng sát bên cũng 130 ngàn trái luôn. Hú hồn thì chứ. Nhưng mà mọi người chưa hú hồn bằng thanh long đâu. Thanh long ở đây có giá cỡ 700 ngàn tiền Việt Nam một ký. 700 ngàn tiền Việt Nam, mọi người không nghe lầm đâu. Bởi vì mấy cái trái cây nhiệt đới bên này đem qua mắc dữ lắm. Tỏi thì ở đây người ta bán giá cũng hợp lý nè, khoảng tầm 300 ngàn một ký thôi. Một cái túi nhỏ 3 củ tỏi này là người ta bán cỡ 30 ngàn. Còn củ nghệ bên kia là 1 triệu một ký. Nhìn chung thì đồ châu Á của mình qua bên đây thì chắc chắn sẽ cao rồi, tại vì nhập khẩu cũng xa. Có mấy cái củ giống như là củ hành tây thì rẻ hơn nè. Hành tây ở đây người ta bán có cỡ tầm 40-50 ngàn một ký à. Và có một cái loại rau củ quả rất phổ biến, đó chính là cà chua. Thì ở bên đây cà chua người ta đang bán với giá 350-400 ngàn tiền Việt Nam một ký. Nhưng mà giá cà chua vẫn còn rẻ lắm so với xà lách. Xà lách mà người ta rửa sẵn đóng hộp như vậy, cỡ 100 gram một hộp á, là người ta bán khoảng 7-80 ngàn tiền Việt Nam cho tới 120 ngàn tiền Việt Nam. Vị chi là khoảng 1 triệu trên dưới 1 triệu một ký rau xà lách. Nói chung á, mà rau tươi bên này á mọi người, giá rất là mắc luôn. Nếu mà được thì mọi người có thể chuyển qua mình ăn rau đông lạnh thì sẽ rẻ hơn. Còn nấm và cà rốt thì dao động cỡ 200-300 ngàn thì Việt Nam mình một ký thôi. Và chanh lại rất bất ngờ là giá chanh nhiều khi còn rẻ hơn giá trái cây luôn mọi người. Khoảng 120-130 ngàn thì Việt Nam một ký. Nguyên hộp thịt bò bằm ở trước mặt mình khoảng 600 gram, mọi người đoán thử nhiêu? Giá của nó là gần 450 tiền Việt Nam. Thịt bò bằm á, thì giá vậy nhưng mà những cái phần khác để mà làm steak nè, hoặc là những cái phần xương sườn mà ngon ngon á thì khoảng 2-3 triệu một ký lận. Còn thịt gà thì có một bất ngờ rất là đặc biệt, đùi tỏi rẻ hơn phần ức gấp đôi luôn mọi người. Một cái hộp đùi tỏi gà này người ta đang bán với giá khoảng 260-270 ngàn tiền Việt Nam mình ký à. Còn thịt heo thì cỡ 500-550 ngàn tiền Việt Nam mình một ký. Ở bên đây thì Khoai thấy ngoài thịt heo, thịt bò, thịt gà ra thì thịt cừu cũng rất là phổ biến nha. Mà Khoai thì Khoai ưu tiên mấy cái thịt kia trước, còn thịt cừu thì hơi có mùi thịt cừu á, nên là Khoai sẽ ít mua. Trong siêu thị Netto này thì quầy châu Á Khoai thấy cũng không đa dạng lắm. Khoai coi thử để thấy bánh tráng 200 gram bánh tráng nè, người ta đang bán 110 ngàn tiền Việt Nam. Và cái bánh tráng này là bánh tráng sản xuất ở Thái Lan. Còn mà gạo Nhật bên đây mọi người, gạo làm sushi á, người ta bán đâu đó cỡ 200 ngàn cho tới 300 ngàn một ký. Một hộp vậy là có nửa ký thôi. Và tất nhiên không thể nào thiếu nước mắm được. Một chai nước mắm nhỏ 150ml này người ta bán cỡ 60 ngàn tiền Việt Nam. Rồi nửa ký gói bát thái khô này là cỡ 100 ngàn tiền Việt Nam mọi người, 450 gram.
Thì khi mà nhìn thấy cái gói bát Thái này thì Khoai phát hiện ra là hình như chỗ siêu thị này bán hơi mắc, nên là Khoai quyết định là hôm sau mình qua một cái siêu thị khác, đó là siêu thị Bonus, một cái chuỗi cũng nổi tiếng ở Iceland. Mình mua thử coi gói bát Thái bên đó người ta bán giá làm sao. Thì rõ ràng đầu tiên là tới quầy gạo là thấy gạo rẻ hơn nữa rồi đó. Gạo bên này xuất xứ Thái Lan hay Ấn Độ có 60-70 ngàn ký à, thậm chí là 50 ngàn ký cũng có luôn. Không những vậy nha, cái gói bát Thái khô bên này giá bằng một nửa bên kia, có 50 ngàn gói 400 gram à. Lỡ mà Khoai có thèm phở, mua cái này về cái Khoai luộc lên là cái sợi nó cũng gần như sợi phở, mình ăn cho đỡ nhớ quê nhà. Qua bên đây thì Khoai thấy siêu thị này người ta có nhiều cái hũ sốt mà làm sẵn về lắm. Một cái hũ vậy có cỡ 25 ngàn tiền Việt Nam mình mua xong rồi mình nấu nướng này nọ cũng dễ hơn. Có điều là cái hương vị mà cái hũ sốt Khoai đang cầm nó lại có hơi cái gì đó mà Trung Đông hay là Ấn Độ, nên là nó sẽ hơi khó ăn chút. Quầy gia vị châu Á ở bên siêu thị mà con heo hồng này cũng đa dạng hơn luôn. Hầu như là cái gì mình cũng có thể kiếm được. Nước mắm ở đây, có một điều chai nước mắm ở đây cũng rẻ hơn mọi người. Chai nước mắm có 50 ngàn chai 200ml. Nhưng mà thiệt tình thì nước mắm này không có ngon bằng nước mắm mình mua ở Việt Nam, ăn tạm cho đỡ nhớ quê thôi. Thái Lan thật sự rất là mạnh khi mà sản xuất rất là nhiều sản phẩm xuất khẩu luôn mọi người. Qua đây Khoai thấy đồ châu Á của mình á, toàn là sản xuất tại Thái Lan thôi. Người ta làm đủ kiểu, đủ mẫu mã. Thậm chí là có những cái sản phẩm mà để tên tiếng Việt nhưng mà thực ra lại là xuất xứ Thái Lan, nên nhìn rồi cũng hơi buồn. Nguyên chai tương ớt sriracha này là cỡ 130-140 ngàn tiền Việt Nam mình đó. Khoai mua thêm 4 chai nước suối nữa, 120 ngàn tiền Việt Nam mình. Ở đây mình có thể uống nước từ cái vòi chảy ra, phần lớn những cái chỗ đó nó đều sạch, nhưng mà cũng có một số nơi cũng không đảm bảo lắm. Nếu mà ai đi du lịch bên này mà muốn tiết kiệm hơn nữa thì Khoai nghĩ là có thể để ý tới đồ đông lạnh. Đồ đông lạnh bên này đa dạng lắm, rau củ quả cho tới là thịt cá luôn. Nguyên một cái bịch mà gà chiên mà 1 ký này luôn á, người ta bán đâu đó cỡ 320 ngàn tiền Việt Nam mình à. Nếu mà mọi người mua bánh mì tươi ở bên đây thì cũng sẽ mắc á, nhưng mà 12 ổ bánh mì đông lạnh này chỉ có giá cỡ 80 ngàn tiền Việt Nam. Là mình mua mình để tủ lạnh trên xe để dành mỗi ngày mình ăn cũng tiện mà nó cũng rẻ nữa. Lang thang qua cái quầy thịt á thì Khoai thấy ở bên đây người ta đang khuyến mãi 1 ký thịt viên. Mọi người đoán thêm ký thịt viên này bao nhiêu tiền? Chỉ có cỡ 250 ngàn tiền Việt Nam mình 1 ký thôi mọi người. Mua liền, mà nghĩ tới thịt viên thì Khoai nghĩ ngay tới là mình sẽ nấu mì Ý, nên là qua mình lấy luôn một bịch mì Ý cả ký luôn. Bịch mì Ý này thì cỡ 60-65 ngàn tiền Việt Nam mình à. Và như hồi nãy mọi người có thấy giá cà chua tươi cỡ 300-400 ngàn 1 ký đúng không? Nhưng mà mình có một cách rất tiết kiệm là mình xài cà chua đóng hộp. Cà chua đóng hộp này một cái lon 400 gram về người ta lột vỏ luôn rồi. Người ta bán giá rẻ lắm, có 20-30 ngàn thì Việt Nam mình hả. Khoai nghĩ đem này về mình nấu mì Ý nè, mì gói nè, nấu canh, nấu súp, nấu hầm. Nhiều cách nấu mà nó hợp mà dễ bảo quản nữa. Mà giá cũng hợp lý, Khoai lấy tới 5-6 lon luôn. Xong, bây giờ mình chỉ cần thêm một cái loại trái cây để ăn tráng miệng hoặc là dọc đường đi mình ăn cho đỡ buồn thôi. Thì tất nhiên đó chính là táo. Cỡ 130 ngàn cho 4 trái táo. Quay qua thì Khoai sẽ mua thêm sữa nữa. Sữa tươi bên đây thì giá đâu đó cỡ gấp rưỡi cho tới gấp 3 lần giá sữa ở Việt Nam mình. Một hộp như vậy người ta đang bán với giá khoảng 50 ngàn tiền Việt Nam thôi mọi người. Lấy thêm hộp sữa chua lớn này 100 ngàn tiền Việt Nam mình. Khoai lấy thêm cây pate ăn với bánh mì là cỡ 70 ngàn tiền Việt Nam mình. Người ta bỏ vô cái cây giống xúc xích ghê. Lấy khoảng 5 hộp này đi. Ăn thử chưa mà lấy dữ vậy? Chắc là bình thường. Mà sao 5, mà không 6? Vậy 6 luôn. Đây là cá ngừ ngâm dầu ô liu. Cá hộp sẽ rất có ích trong những cái chuyến đi bộ đường rừng hay là đường núi mọi người mà mình không nấu nướng được. Ở đây thì Khoai thấy có củ dền với lại dưa leo, chua ngọt. Nguyên một cái quầy lớn như vậy chắc là người ta cũng hay mua lắm. Mình ăn chung với lại bánh mì kẹp với lại cá hồi nãy cũng ngon. Nhưng mà mấy đứa em Khoai thì tụi nó không thích tại vì chua với lại ngọt quá. Quay qua thì Khoai thấy có cái quầy mà thịt tôm đông lạnh. Khoai nghĩ là mua một bịch luôn. 454 gram, cỡ 350 tiền Việt Nam. Khúc tính tiền là đơn giản nhất luôn. Mình chỉ cần tới đây rồi mình bỏ đồ lên, mình quét mã hoặc là mình cân ở trên cái bàn đó. Rồi mình có thẻ tín dụng, mình quẹt vô, vậy là xong. Không có cần phiền tới mấy bạn nhân viên. Quẹt thẻ tính tiền xong thì tự động cái máy nó cũng sẽ ra cái biên lai tính tiền luôn. Mình phải có cái biên lai, cái bill tính tiền này mình mới đi ra khỏi cái cửa siêu thị được nha mọi người. Phải quét biên lai vô cái cửa thì cái cửa nó mới mở. Vậy là xong, chúng ta đã đi được xong một cái dòng siêu thị thiệt lớn, mua đồ đầy ắp để vô tủ lạnh, tất cả các kiểu mình để dành trữ cho mấy ngày tiếp theo đi du lịch. Trên xe mình có tới 2 cái tủ lạnh lận. Bên đây một cái nữa. Tủ bên đây thì sẽ để nhiệt độ mát mát thôi, 3 độ.
để sữa nè, để nước ngọt nè, mấy cái gia vị nè, rồi sữa chua cùng đây vô luôn. Có đầy đủ những thứ mà liên quan tới nấu ăn ở đây rồi mọi người. Mình kéo ra là có nồi niêu son chảo, tô dĩa chén hớt. Rồi bên đây mới là cái rất là quan trọng nè. Chỗ này chính là cái mà mình có đầy đủ những gia vị cả Việt Nam lẫn mấy cái đồ khô tỏi nè, để mà mình có thể nấu ăn. Chúng ta có dầu ăn, nước mắm, nước tương. Cái sốt này hơi đặc, Khoai nghĩ là Khoai sẽ phải thêm miếng nước, thêm xíu tương cà nữa mọi người. Khoai có bột ngọt, có đường, hộp đường đem từ Đức tới qua bây giờ vẫn còn. Một viên gà hầm. Nhiều quá ha. Nhiều quá, em nghĩ 1 là ký là nhiều. hộp thôi, được rồi. Cho chay đình nữa mà. Thiệt, nhưng mà nhiều lắm. Ở trong đây nó có sẵn mấy cái lá oregano rồi. Khoai có một cái hũ oregano khô mua từ bên Đức 1 tháng mấy trước. Hôm nay vẫn còn đầy, mới có một xíu xíu. Mình rắc thêm nữa. Xong rồi rắc thêm ớt cho cay. Mê ăn cay, nấu đại đi. Rồi, đậy nắp lại xíu cho nó thấm mọi người, là ngon. Thơm quá. Cái nhà này bị một cái là nó không có mở được cửa sổ giống như cái nhà kia. Mấy cái cửa này là nó bít hết. Chỗ này cũng vậy, chỉ là cửa kiến để lấy sáng thôi, chứ không có mở ra được. Ở trên trần thì người ta cũng có một cái lỗ để mà thoát khí, nhưng mà nó nhỏ thôi. Nên khi mà nấu mình phải mở cửa hé ra. Mọi người thấy gió nó lùa vô, nó bay bay phấp phới không? Là do gió đang lùa vô. Chứ không mà mình nấu ăn bếp ga về mà mình đóng kín cửa là dễ bị ngộp trong đây lắm. Với lại ngộ độc khí ga là xỉu á. Ngon quá. Đậy nắp lại. Trên xe này thì không có chỗ để thùng rác, nên là khi nấu ăn thì Khoai sẽ treo một cái bọc rác vậy để mà mình bỏ rác vô cho tiện. Ngon quá. Thật là thịt nó béo, thơm, nó giòn sần sật. Cục xíu mại á ha. Mà ngon hơn xíu mại luôn á. Cái sốt cà thì chua chua ngọt ngọt luôn. Rồi bây giờ để đây, đậy nắp lại. Xong lát nữa mình làm cái mì, mình trộn mình ăn chung là xong. Thôi không sao đâu, lấy 2 cục nữa. Lấy dưới đi ha. Cho thấm. Nhưng mà thịt ngon như vậy làm sao mà ăn có 1 cục được mọi người. Chúng ta phải ăn dụng thêm nhiều cục nữa. Xin lỗi Jayden nha, vì anh với lại Su không thể nào đợi tới lúc mà em xuất hiện để mà ăn chung được. Đói bụng quá, ăn thêm vài cục chắc không sao đâu ha. Ngon quá. Nhưng xin lỗi gia đình là thấy ngon quá nên Khoai phải ăn thử trước. Này thử thôi. Giờ thì Khoai sẽ cùng nhau lên phía trước là chỗ ghế lái nè mọi người. Mình đi đón Jayden. Hôm qua là cực quang đẹp lắm, hôm nay thì trời không có miếng cực quang nào luôn. Jayden vừa mới đáp máy bay được khoảng 10 phút. Trên xe có tới 2 Huy lận. Su cũng tên là Huy, Jayden cũng tên thật là Huy. Nên là thôi, cứ gọi biệt danh của mấy đứa nhỏ để cho dễ phân biệt. Đứa tên Su, đứa tên Jayden. Em đang đứng ngay chỗ taxi với bus. Taxi với bus à?
Anh đứng im đây, đứng em đi bộ ra đi. Rồi. Ok. Rồi anh thấy em rồi. Mọi người nghe tiếng chơi định. Gì vậy? Bao nhiêu ngày đã không được ngủ trên giường rồi. Giờ là tiếp tục không ngủ trên giường nữa. Không, chỗ mình có giường mà. Tối nay mình sẽ được ngủ trên giường. Không phải ngủ trên xe đâu. Hồi nãy em bị cảnh sát bắt lại để tra hỏi xong rồi lục hết vali luôn. Ủa gì kỳ vậy? Bộ nhìn em khả nghi lắm đúng không? Biết luôn á. Không thể nào mà nhiều như vậy được. Rồi, chào mừng em tới với ngôi nhà. Van life. Ê, cozy quá vậy. Được 3 giường luôn, cái ghế đó sẽ biến thành cái giường được. Đây là cái gỗ này không đẹp. Lạnh quá. Ôi lạnh quá. Not cold, no. Xong ông bắt em xong cái ông thấy mình có Nintendo Switch. Xong ông hỏi em kêu oh yeah. Rồi ngủ trên đó luôn nha. This is our life. Ủa trên đó mình Lạnh. trên đó được không ta? Được mà. Nhưng mà lạnh quá làm sao mà nằm nổi. Nhưng mà nó không có kiểu điện ha, điện mặt trời ha. Trên xe có cái pin xịn lắm, với lại khi chạy nó tự sạc pin vô. Có pin Tesla. Vô đi, được 3 người ngồi luôn. Bỏ cái ba lô sau đi. Nó không tự động gì hết vậy? Không, phải dùng lắc á. Ê! Em tưởng nó tự động nhé. Ê, đừng mang giày giáo rồi. Giày chích ở đây thôi. Rồi. Ê, xịn quá vậy? Quá đã. Lạnh đó. Let's go! Từ đây không chui về sau Rồi. được ha. Ở đây ngồi được 3 người. Rồi chúng ta 3 anh em đã đầy đủ thành viên. Let's go! Ê, em có biết là hôm qua khi mà anh ngắm cực quang, mấy người ở đây nói là nguyên 1 tháng qua đó là ngày đầu tiên có cực quang không? Ê, hên đó vậy? Và bây giờ ngày hôm nay làm gì có đâu. Hôm nay là mây không à. Ủa nhưng mà hôm qua là anh ngắm giờ nào? Giờ mà 6 giờ chiều hoàng hôn là có, xong cái tối 11, 12 giờ có nữa. Em cái này đi kể trip này em không thấy anh. Thì có mấy người kia đó. Mấy người kia người ta đi 20 ngày người ta không thấy luôn. Cái hôm qua người ta thấy lần đầu tiên cái người ta mừng quá trời mừng luôn. Dạ. Còn anh là ngày đầu tiên tới thấy luôn. Đúng rồi. Sao không có em? Đúng Sao rồi. coi như là kể trip này em không được ngắm cực quang. Có thể. Một tháng trước là không có luôn. No! Em phải đeo seatbelt đó không ta? Đúng rồi. Ê, vui lắm, ở đây có một cái quầy á mà ai mà không xài cái gì thì để lại cho người sau xài. Hài vậy? Xin! Vậy mình sẽ lấy kiểu hết cỡ luôn. Tại mình nghèo mà. Đúng rồi, mình sẽ lấy kiểu Mình là những người có nghèo nhiều đây đi đó du lịch. kiểu tôi không cần xài nhưng tôi vẫn lấy. Trời ơi, vậy chi để cho đầy xe hả? Yes! Không. Lút đồ. Một lớp hít tắc, một lớp áo lông nữa. Không biết ở đây mọi người có giống mấy đứa khoai không? Tại vì cảm giác mà mình lựa được một cái món đồ mà mình có nhu cầu xài á, trong một cái đống đồ ngẫu nhiên mà người ta bỏ lại, nó đã lắm. Cảm giác như mình đã tìm được một kho báu vậy đó. Như hồi xưa mình đi chơi game, mình đi lụm đồ vậy đó. Nên là mấy anh em rất là khoái cái cảm giác đi vô cái quầy này. Đồ đạc của những người đi trước người ta để lại, mỗi ngày nó sẽ được cập nhật mới những món đồ khác nhau. Hôm qua anh thấy có một cái tripod bự của ai luôn. Lấy cái này đi. Hôm qua có một cái tripod lớn luôn. Để đốt lửa. Cũng được. Đốt đồ đi anh em. Hôm qua anh lấy những cái cần thiết rồi. Hôm nay có đồ mới quá trời luôn. Cái dép lào của ai vậy? Mấy xe. Ủa xịn vậy? Ê mình mượn đi, vài bữa về em trả lại. Được. Mượn thôi nha. Mượn. Lỡ mẫu qua cho vali đi. Ủa hôm nay có thêm mấy sợi tóc nữa vậy? Cái nón nữa. Có banh ra sụp chơi nè. Sụp. Ủa? Chưa xài luôn hả? Còn nguyên granola, hạt, ngũ cốc. Gia đình đang gom củi để chúng ta đốt lửa trại. Mắt kiến nó trên xe có rồi em ơi, khỏi đi. Tím mà, màu cam đẹp không? Không, xe mình màu cam mà, phải không? Màu tím. Cái top đó là để chảy ra. Để chảy vàng để picnic được á. Ê, mượn được luôn. Em định mang một cái nhưng mà kiểu hết chỗ vali sau không mang. Thôi vậy mình mượn đi. Mượn mình giặt mình trả lại nè. Gì vậy? Cái vớ hả? Trời đất ơi. Ai nữa? Sao ai dùng cái vớ đó vậy? Ê, nhiều khi là vớ mới sao mọi người. Rồi.
Và nhớ là nếu mà bà con cô bác mình có đi Iceland mà mình xài đồ xong, mình còn dư những cái món đồ mà mình không xài tới á, thì mình hãy tới cái quầy này, mình để lại để những vị khách sau người ta có nhu cầu người ta sẽ xài. Một trong những cái văn hóa du lịch ở Iceland mà Khoai thấy dễ thương quá chừng. Trời, giờ nhìn lại thấy thằng Jayden nó lùm cụm giống ăn trộm ghê. Bật đèn lên. Xong cái gặp kia lại thành cái giường. Xô cái để em chơi nè. Ủa cái dĩa đó là dĩa để quăng cho chó hả? Ê, anh tưởng nó là dĩa ăn cơm. Hôm qua em nói là cái này dĩa frisbee á. Ném thằng xô nó sẽ chạy lại Khùng lên. quá. Ê, anh tưởng dĩa ăn cơm tính lấy ra bỏ đồ ăn thiệt á. Cái nhà này nhỏ hơn cái nhà bữa anh đi bên Đức rộng là đã lắm luôn. Em tính là mì gói hả? Rồi với ăn mì gói đi anh với Xu ăn cái mì kia. Hâm nó lại đi. Ê, chắc ăn mì gói quá. Không, này ngon lắm thiệt. Sao vậy? Không, bây giờ anh ăn mì gói. Lẽ mì gói này. Bây giờ mình chia công việc đây, ai sẽ người rửa chén. Chắc chắn là Jayden rồi. Em sẽ là người quay phim. Anh Khoai cũng quay phim luôn. Hai đứa bay tù xì đi, ai quay phim ai rửa chén. Vậy em vậy ai lái xe? Ai lái xe? Tụi xì ai lái xe luôn. Lái xe được. Vậy tụi xì đi, một người lái xe thì một người rửa chén. Ok. Mấy lần? Một lần. Một lần đi. Tôi tì ra cái gì, ra cái này. Rồi. Là sao? Rửa chén. Rửa chén. Hả? Đúng rồi. Không, 2 lần nữa mà. No. Chắc cho nó chắc hả ta? Anh không biết, anh thấy cũng hơi thắc mắc hôm qua. Chắc nó hơi nhỏ ha. Tắt bớt cái đèn cho cái học. Ê, hôm bữa mình nấu bị nhiều nhớ không Xu? Đứa 100 gram ha. Là 300 gram hả? Này. Rồi, cái kim điện. Nhiều quá không ta? Cho nó mềm đi rồi gọi gặp lại. Nhiều cũng ngon mà. Ui thơm vậy. Ngon mà, anh nấu đó. Cái mùi này là đúng giống cái mùi hồi xưa em đi du học ăn luôn. Em tự nấu hả? Không, bạn em nấu. Ồ, ví dụ như nha, bây giờ mình ăn 3 người mình ăn trong một cái nồi được không ta? Được. Không. Thôi giờ anh nghĩ là nè, mình nấu cái này chín đúng không? Đúng rồi. Cái đổ cái này vô, ụp vô cái mình ăn luôn. Sao mình cầm cái nắp mình ăn thì lúc mình rửa mình chỉ rửa như đây thôi. Ủa, chơi là rửa chén hả? Đúng Không, rồi. mỗi người mình phải ăn một cái dĩa khác nhau. Mình phải bài nhiều ra, giờ anh lấy tô nè. Hàn Quốc đi kiểu cầm cái nắp xong kiểu. Không được đâu. Được, Không, được. mình phải lịch sự. Quay lên người ta. Nó lịch sự. Giờ là Xu muốn ăn mấy cái chén. Anh ăn 2 cái chén. Một cái chén anh hứng, một cái chén anh đổ ra. Ăn cái ly này dễ rửa nè. Kiểu. Thôi bây giờ mình bày thêm cái chảo này đưa mình ra mình nấu cho nó nhiều. Chảo đi, em ăn cái chảo tại cái chảo nó bự. Ồ. Cũng lạnh. Có quảng cáo không vậy? No name. Brenner Hãy bút em đi em mấy anh chị ơi, bút em đi em phải sẽ quảng cáo hết mình. Bỏ xuống đi cái đền. Giấu như mèo giấu cứt. Trong clip này chúng ta chỉ được quảng cáo một nhãn hàng duy nhất, đó chính là Lifebuoy. Nhưng mà cái rửa chén mình đâu có gì rửa tay đâu đúng không ta? Có hết Trong luôn. cái ly nè, thấy không? Đầy đủ mọi thứ. Em lấy cái lưới của cái Trời! cam. Lifebuoy. Đây nè, để lấy ra. Má brand plugin. Kiểu, ủa mình đâu có gì rửa tay đâu ta? Cảm ơn nhãn hàng Lifebuoy đã tài trợ cho Khoai và các đứa em chuyến đi này. Nhãn hàng đem từ Việt Nam qua. Trời, bay mấy chuyến máy bay. Giảm thô ráp, băng vĩnh cửu và tuyết tùng. Mọi người ở Việt Nam nhớ sử dụng nha. Trời ơi, cái gì quảng cáo trá hình quá vậy. Cảm ơn nhãn hàng đã tài trợ cho chúng em. 4 ngày rồi mình không tắm nên là Thôi nữa. cứu tinh. Rồi, ơi tới giờ mì chín rồi. Mì chín. Trời ơi, hay vậy, vừa quảng cáo xong là tới giờ luôn á. Let's go. Rồi, mì của mình nó mềm rồi. Nó có bị lạc đi, hồi nãy mình nếm vừa ăn rồi. Anh nghĩ nó lạc đi phần nào em. Nên là phải chắc nước đi đó. Được không? Nên là em thấy vừa á. Cho định thử không? Vừa. Em sẽ ăn thử cục thịt. Ngon rồi, sao móc qua đi em. Lộn múc ra đi. Vậy món ăn luôn nha. Ngon quá. Trong video mình sẽ luôn luôn có một cái chén. Giống trong tù. Cái gì? Trong tù người ta hay múc kiểu như nè. Ủa vậy hả? À. Bộ anh vô tù rồi sao Ở em biết? tù anh biết.
Trời ơi, nói Giống xương à. Meatball. À. Thay cho những bữa ăn ở sân bay. Sao nó nhiều dữ Trời vậy? ơi, nó ăn hết. Hết anh, cái miệng em nó hết. Nè. Sao nó có cái rau á. Để ra nó Thấy thấy vậy bay ngon từ từ Việt Nam bay hẳn tới Pháp á. Xong rồi từ Pháp bay qua đây luôn xong. Sau khi ăn tối xong, chúng ta sẽ cùng nhau đi đến nhà của một người rất đặc biệt mà Khoai vừa mới quen lúc chiều khi mà đi siêu thị thôi. Bây giờ thì nguyên đám sẽ cùng nhau đi qua nhà của một người cô đặc biệt vừa mới quen. Tên lửa. Cái mô hình tên lửa ngoài đường. Vừa mới quen vài tiếng trước mọi người. Và Khoai đi siêu thị xong rồi Khoai gặp cô người Việt Nam mình luôn. Xong rồi cô rủ qua nhà chơi uống cà phê. Hồi nãy cô có rủ Khoai với là Xu ở lại ăn chiều nữa, nhưng mà vì hy sinh cho Jayden nên là Khoai phải về xe nấu cơm, nấu mì để mà đãi Jayden ăn. Tiếc quá. Cô làm gà nướng. Nãy cô nướng quá trời gà luôn. Sao nãy mọi người không xin cô để hộp vậy? Tham lam. Để mình có cái để ăn. Xong rồi cái cô có nói với là Khoai là thôi mấy anh em tối nay nếu mà chưa có chỗ ngủ thì có thể ngủ lại ở nhà cô. Có chỗ cho Jayden tắm, là Jayden 4-5 ngày chưa tắm luôn. Đó lý do vì mình đang rất là thúi á, nên là mình phải dùng Lifebuoy. Cái tiếng gì á? Tiếng gì đó rớt đồ. Sợ quá. Nên là tối nay Khoai đang trên đường chạy qua nhà cô. Với lại Khoai đi cắt tóc nữa. Hôm nay là chủ nhật cuối tuần á, mấy tiệm cắt tóc ở Iceland người ta đóng cửa hết trơn. Khoai kiếm mấy tiệm không có tiệm nào mở để hớt hết. Nên là cô nói là cô có quen một người Việt Nam hớt tóc ở gần nhà cô luôn. Nên là nguyên đám quyết định là hồi hớt tóc luôn. Tiếng Pháp mà. Ôi nhưng mà bên đây buồn ha, mới có 9 giờ tối mà ngoài đường vắng teo rồi. Chúng ta chỉ còn 1 phút nữa là tới nhà cô, không 10 giây nữa. Nghèo phải là Quẹo phải là tới. cắt tóc nè, barber nè. Không mở cửa chủ nhật. Tại vì cái huy hiệu đó là barber. Chủ nhật là ở đây người ta đóng cửa. Ở đây này Xuân, cô kia mình cứ chạy thẳng vô luôn á em. Nãy cô có một cái bãi đậu xe bên đây mọi người, xong rồi cái cô nói để cô lùi xe cô ra để cho Khoai có chỗ đậu. Mình chỉ cần đậu hơi sát thôi, nó nằm ở trong sân là được rồi. Lấy vali ra luôn ha. Dạ, con đang đứng ở trước nhà cô ơi. Dạ. Miu miu. Miu. Ôi cái hướng nhá. Ôi Đây. Đây con. Miu. Dễ thương quá. Trời. Ê, lông nó kiểu lạnh Con luôn. mèo người ta nuôi đúng không? Có Đúng vòng rồi, cổ. có vòng cổ. Thèm khát sự yêu thương. Thôi để Jayden đi hớt tóc luôn đi. Đi tới chơi thôi. Dạ. Ôi. Dạ rồi. Đi cắt tóc luôn nhá. Dạ. Con quay phim được không cô? Được. Dạ. Ôi. Lạnh quá. Dạ hơi. Đây là bình thường đúng không con? Bình thường. Ôi con mùa lạnh nhất của mình là tháng mấy vậy con? Lạnh á, là tháng 12 này, tháng 12, tháng 1 này, tháng 1, tháng 2. Dạ. Nó sẽ xuống rồi mấy Thì bắt đầu là tháng sau là lạnh rồi. Bữa cô nói là có ngày năm âm 20 độ luôn hả cô? Có, đấy cái năm ngày xưa thôi chứ bây giờ ít lắm. Dạ. Ôi giờ đi chứ mình thấy chiếc của mình to hả? Chứ mình lớn quá. Ôi nhưng mà vậy là tính ra ở đây cũng nhiều người Việt đúng không con? Iceland thì bây giờ lên 2.000, 3.000 người à. Còn bên ngoài Keflavik này chỉ có khoảng trên dưới 30 hộ gia đình. Dạ. 30 hộ rồi. Ở trong này là cái thị trấn nhỏ này thôi. Này là nhỏ mà nhưng mà bây giờ nó còn ấy đấy. Dạ. Bây giờ nó còn mở rộng với lại hay là dân đông ấy chứ trước ít lắm. Đây ngân hàng này. Dạ. Cô Ninh thì mới gặp Khoai lúc chiều thôi. Khoai đi siêu thị cái tình cờ gặp cô mới phát hiện ra ui người Việt Nam mình. Hai cô cháu gặp nhau lần đầu tiên nhưng mà vì cô là người đã sống ở Iceland lâu rồi đó. Cái cô thấy mấy đứa mới qua Iceland chơi kiểu lạ nước lạ cái
Nên cô kêu là qua nhà cô đi, cô đãi ăn tối, xong rồi gặp mấy cô chú anh chị người Việt Nam bên này. Xong rồi cô kêu là qua nhà cô ngủ luôn, tại cô còn trống phòng. Ở trước mà đi đường này núi lửa phun là trời ơi, sáng bừng lên này. Mà giờ hết núi lửa cô? Núi lửa vẫn đang âm ỉ nhưng mà nó chỉ khói thôi chứ nó... Nên nó theo đợt đúng. Đúng rồi, nó nhưng mà chắc từ giờ Noel nó chắc phải nổ. Bởi vì năm nào cũng gần Noel nó nổ, mùa hè năm nay nó nổ 2 lần. Dạ. Mà có ảnh hưởng nhiều có xong. Chắc người ta quen rồi. Ôi, quen rồi. Ở đây núi lửa quá chừng mà. Ở đây sống chung với lũ. Dạ. Bên này đặt mấy thằng Tây mà nổi tiếng này phải đặt slot. Rồi hồi bên Đức ăn như vậy mà. Nên, mỗi lần tóc mà kiểu siêu dài luôn á thì mới đi cắt. Rồi, mình đã tới nơi. Dạ. Đâu chú ba đấy à? Dạ. Trả đâu chưa? Trời, hôm nay trễ quá. Dạ, cảm ơn đã chờ tụi em. Ôi dạ. Gì đang thay nhỉ? Khoai, củ khoai. À dạ. Khoai à? Em. Dạ. Hiểu. Dạ rồi. Dạ. Anh biết. Em cảm ơn anh. Anh biết em này. Dạ. Em đi lang thang khắp nơi ấy mà. Dạ. Rất vui được các em. Dạ, em cảm ơn. Em nghĩ là cứ kiểu cũ xong rồi chỉ cần tỉa cho nó gọn lại á chị. Dạ, cho nó ngắn lại tại em nó bị dài quá. Dạ. Quay về thì các nước à? Dạ, em lang thang khắp nơi luôn. Tại công việc của em bây giờ là mình quay về nội dung du lịch ký sự á chị. Nên là coi như là đó là công việc chính luôn. Tụi em là đi châu Âu được gần 2 tháng rồi. Là cái tóc này cũng 1 tháng mấy chưa cắt. Chị qua đây 3 năm rồi, có đi chơi vòng đây nhiều chưa? Đi. Dạ. Chắc cũng công việc nhiều hả chị? Vào đây hôm qua đặt chân xuống đây phát. Dạ. Cực quang luôn, đừng ngắm muốn cực quang. Mình sẽ một ngày nữa. Ở sân bay hôm qua có. Hôm qua là tụi em được ngắm vừa xuống ngắm được liền. Dạ. Cái nó chỉ tiệm của chị cắt tóc nhưng nó đơn giản. Cắt ra được chưa? Dạ được rồi. Chị Hường mà đang hớt tóc cho Khoai á, thì hồi xưa chị ở Việt Nam là chỉ có một cái tiệm tóc luôn. Xong rồi qua đây thi thoảng mà người Việt Nam mà cần hớt tóc thì chị cũng giúp. Và một điều đặc biệt nữa là chị không có tính tiền Khoai với lại Su ngày hôm nay, hớt 2 cái đầu luôn. Nên là cảm thấy rất là quý luôn. Cảm thấy bà con cô bác người Việt ở bên này dễ thương quá chừng. Mấy bữa mà Khoai chuẩn bị về Việt Nam á, mấy cô mấy dì còn mua cua mua ghẹ đãi Khoai nữa. Ai gửi tiền đi. Thôi chị lấy tiền sao được miễn phí được. Mấy khi gặp em. Không, em gửi tiền thiệt. Không tiền nong gì cả. Thôi. Ngồi đây chơi đã. Ôi. Để vô chờ đợi. Su ơi. Thôi. Không lấy tiền, ngại gì. Uống nước đã. Thôi mà tụi em ủng hộ chị mà không lấy tiền tụi em ngại lắm. Không có gì em ạ. Mấy Vâng. Vâng không sao, mấy đi sang chị cắt cho đẹp. Thế ra có chụp ảnh thì chụp đi. Đã idol vậy. Ngồi thẳng đứng coi. Em đi thả chi. Cảm ơn anh nhiều. Dạ. Nào về qua nhân cơm. Vài bữa nữa tôi Tuyết rơi chắc thích lắm. Em mà lái sẽ hơi sợ. Cái lúc mà em bị kẹt ở Ấn Độ á chị, là em bị kẹt sân bay đó cả ngày 9 tiếng. Tối nay thì chúng ta sẽ cùng nhau ở lại nhà của cô Ninh một đêm. Và để cho Jaden tắm rửa. Jaden đã 4 ngày không tắm vì bị kẹt ở trên máy bay mọi người. Cái túi đồ của mấy chị hồi nãy cho tặng. Túi kẹo. Túi kẹo. Yeah. Đồ. nhà vệ sinh ở vùng đâu? Dạ không có nhà vệ sinh. Thế đánh răng ngủ à, mỗi cái chỗ này thôi. Dạ mỗi giường với lại bếp thôi cô. Dạ. Ôi cảm ơn cô.
Nhà vệ sinh hả gia đình? Ở trong cozy đó. Em tắm nhanh nha, 4 ngày anh chưa tắm đó. Yes. Ở đây có một cái giường đơn, gia đình sẽ ngủ đây. Ở trong này có nến á. Ủa sao nó tắt rồi? Ôm á. Nè. Ủa? Ủa? Hồi nãy cái này có ai bật nến á. Đây là một cái giường. Dạ. Hai tụi con ngủ về là được lắm rồi. Cảm ơn cô nhiều. Dạ. Đã 4 Dạ. ngày rồi. 4 ngày là chưa tắm. Cơm ấy, cơm mà ăn Hả? nghe. Tự nhiên cô bớt cơm nữa. Đây cơm nếu mà đói à. Ôi dư. Con cảm ơn cô. Rồi là kho, cá kho. Ăn xong một cách tủ lạnh luôn. Dạ. Ăn hết thì tốt. Ăn hết thì rút tiện ra. Dạ. Đây nước đây nếu mà là mì ấy nhá. Nếu mà Dạ. mì bật nước nóng mì đây. Đấy nhá, ok mấy anh em. Dạ cảm ơn cô. This is my socks. Đây là đồ mà Khoai gửi Jaden đem từ Việt Nam qua mấy cái áo ấm. Tại vì chuẩn bị sắp có tuyết rơi nên phải chuẩn bị đồ ấm hơn. Sữa đặc hả? Mọi người thấy mặt Khoai với tóc mới là sao? Kiểu cảm giác khi mà hớt được tóc ngắn lại thấy khỏe quá chừng. Ngày hôm nay của Khoai thực sự là rất may mắn luôn khi mà gặp được cô và gặp được rất là nhiều anh chị, mọi người ở Việt Nam, và cảm thấy vui nữa với được hớt tóc miễn phí luôn. Và cảm ơn bà con cô bác mình đã coi clip tới đây. Nếu có gì nhớ bình luận ở dưới, Khoai sẽ đọc nha. Và hẹn gặp lại mọi người ở tập sau trên hành trình du lịch Iceland của Khoai lang thang. Cảm ơn mọi người. Và cũng không quên cảm ơn nhãn hàng tài trợ Lifebuoy đã đồng hành cùng Khoai lang thang trong chuyến đi Iceland này. Hẹn gặp lại mọi người ở tập sau nha.